rồi cá cơm sữa. Rồi cá linh nhóc hết trơn luôn. Quá trời luôn mà kìa. Cái ngã ba sông này là hết mũi trong này. Chỗ này là chỗ mức mà trời. Ngay ngã ba sông luôn, chỗ này là mức nhất nữa.
đậu xe chị hết mới lớn không. Sao anh Phú ơi, thấy mẹ này sao? Êm không? Thì là mẹ này là mẹ cuối trong ngày ha? Xuống luôn hả, tụt luôn. Tụt, tới đó, ta đảo vô, nó rịnh nước, nó lò vô cái bụng. Cá cơm mịn không à? Ôi, cá bạn cơm bần không à? Cơm bần là sao? Cơm sữa ở ừ. Quá trời luôn, cá cơm sữa rồi. Đạp gác anh ơi, đạp gió đi. Wow, đỏ luôn trời. Chị. Khoan đi, đạp nước cho. Chị. Không, ngàn đó, chứ đủ không? Ôi rồi, cá cơm sữa. Ôi rồi, cá linh nhóc hết trơn luôn. Quá trời luôn mà kìa. Ừ ơi. Quá trời con sữa ngon quá. Quá trời luôn ơi. Chấm sữa ra cá là nó không mất cá nè, nó hết con bự con nhỏ là không có bị mất cá. Quá trời luôn. Đâu. Con sữa. Đúng là cần phải con sữa luôn. Ừ cái nè. Quá trời cá lồng tông luôn. Quá trời lồng tông con cành cành không nè. Cơm sữa bà con ơi. Ăn cơm sữa không? Ốc vô má hả? À. Đây là cơm sữa nè. Ăn cá đúng luôn. Đây nấu nước xong rồi thả vô. Rồi. Rồi. Để mẹ cơm sữa là riêng. Để mẹ cơm sữa thì riêng đi. Quá trời luôn rồi nè. Cho anh em người ta ăn mừng người mớ. Ồ, lồng tông nhiều quá nè. Để mẹ là kiên. Để mẹ là kiên đi. Quá nè. Cơm sữa, con này con ăn mớ về dưới ăn luôn. Được mớ là cơm sữa đặc biệt luôn. Có sạch rồi. Có sạch không á? Đúng là cơm sữa đừng, không? Đừng có bỏ qua cho bên kia nữa, để nguyên vậy luôn. Khô lên dạo là hấp bọt là gọi hạch. Hôm nay chạy, hôm nay luôn. Thì
cái trái hay nằm canh người trái. Rồi, vũ lưới luôn phải không? Quá trời cá luôn. Rồi nè chị ơi, đất chưa? Rồi lựa cá bự ra thôi. Nè, sau ra. Sao cũng được. Ha ha ha, mà nó dịch quay đó.